Nghe đến con số 2 tỷ đô la Mỹ, nhiều người sẽ nói rằng có một cái máy bay thôi mà, tại sao lại đắt ngang một thành phố nhỏ như vậy? Nếu quy đổi ra tiền Việt, số tiền này là hơn 50.000 tỷ đồng. Một chiếc máy bay B2 có thể bằng tổng vốn đầu tư của nhiều dự án hạ tầng lớn cộng lại. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, bạn đang không mua một cái máy bay theo nghĩa bình thường. Bạn đang mua cả một hệ thống công nghệ quân sự đỉnh cao, tích lũy suốt hàng chục năm, được sinh ra trong giai đoạn căng thẳng nhất của lịch sử nhân loại, đó là thời kỳ chiến tranh lạnh. Để hiểu vì sao nó đắt, chúng ta phải bóc tách từng lớp. Và càng bóc tách, bạn sẽ thấy cái giá 2 tỷ đô la Mỹ cho chỉ riêng một cái máy bay không phải là chuyện vô lý. B2 không xuất hiện một cách tình cờ. Nó được thai nghén từ cuối thập niên 1970 khi Mỹ lo ngại hệ thống phòng không của Liên Xô ngày càng dày đặc, radar tốt hơn, tên lửa phòng không xa hơn, các căn cứ hạt nhân được bảo vệ kỹ hơn. Mỹ cần một thứ để xuyên qua tất cả. Và thế là chương trình B2 ra đời trong bí mật gần như tuyệt đối. Hơn 20 năm nghiên cứu, thử nghiệm, sửa đổi, hàng nghìn kỹ sư làm việc trong những khu vực hạn chế, không được phép nói với người thân họ đang làm gì. Chỉ riêng chi phí nghiên cứu và phát triển đã tiêu tốn hơn 20 tỷ đô la Mỹ trước khi chiếc đầu tiên cất cánh vào năm 1989. Vấn đề là ban đầu Mỹ dự định chỉ sản xuất hơn 100 chiếc. Nếu làm 100 chiếc, chi phí nghiên cứu sẽ được chia đều và mỗi chiếc giá rẻ hơn nhiều. Nhưng rồi chiến tranh lại kết thúc, Liên Xô tan rã, Quốc hội Mỹ cắt giảm ngân sách và cuối cùng chỉ còn 21 chiếc để sản xuất. Khi bạn dồn toàn bộ tiền nghiên cứu của 100 chiếc vào 21 chiếc, giá tự nhiên đã đội lên. Nó giống như bạn xây cả nhà máy để làm siêu xe, đầu tư hàng chục năm công nghệ nhưng cuối cùng chỉ bán được có vài chục chiếc, mỗi chiếc sẽ phải gánh toàn bộ chi phí. Cho nên 2 tỷ đô không phải là giá của kim loại, đó là giá của hàng chục năm chất xám. Điều khiến B2 trở thành huyền thoại chính là khả năng tàng hình, không phải là vô hình như trong phim viễn tưởng, mà là giảm tín hiệu radar xuống mức cực thấp. Diện tích phản xạ radar của nó được ví nhỏ như một con chim. Để làm được điều đó, mọi chi tiết từ hình dáng, góc cạnh, mép cánh đều phải được tính toán cực kỳ chính xác. Sóng radar khi chạm vào thân máy bay sẽ bị tán xạ theo hướng khác thay vì phản xạ ngược với chạm radar. Vật liệu composite hấp thụ sóng được sử dụng thay cho kim loại thông thường ở nhiều khu vực. Và đặc biệt là lớp phủ RAM, vật liệu hấp thụ radar. Đây mới là thứ khiến chi phí bảo trì tăng vọt. Lớp phủ này nhạy cảm đến mức mỗi chuyến bay về đều phải kiểm tra kỹ lưỡng. Trước đây, B2 phải được đặt trong nhà chứa có điều hòa đặc biệt để tránh độ ẩm làm hỏng lớp phủ này. Có thời điểm, chi phí vận hành 1 giờ bay của B2 lên tới hơn 100.000 đô, nghĩa là mỗi phút trên trời đã tiêu tốn gần 1.700 đô. Bạn đang trả tiền cho khả năng nó biến mất khỏi màn hình radar và công nghệ thì chưa bao giờ là rẻ. Về thiết kế cánh bay, khi nhìn từ trên xuống, B2 giống như một con dơi khổng lồ. Nó không có đuôi đứng như máy bay thông thường. Thiết kế này giúp giảm tối đa tín hiệu radar vì loại bỏ những bề mặt phản xạ lớn như đuôi. Nhưng bỏ đuôi đồng nghĩa với việc máy bay mất đi sự ổn định tự nhiên. Máy bay thông thường thì giữ thăng bằng nhờ đuôi, còn B2 thì không. Giải pháp thì nằm ở máy tính. Hệ thống điều khiển bay điện tử của B2 liên tục tính toán và điều chỉnh hàng nghìn lần mỗi giây để giữ máy bay ổn định. Nếu mất hệ thống điện tử, việc điều khiển sẽ gần như là không thể. Nói cách khác, B2 không phải là máy bay được điều khiển bằng máy tính, mà nó là cái máy tính biết bay. Công nghệ này vào cuối thập niên 1980 là cực kỳ tiên tiến, và tiên tiến thì luôn đi kèm với chi phí cực kỳ đắt đỏ. Khi nói đến B2 Spirit có khả năng tấn công toàn cầu, thì đây lại thêm một lý do nữa khiến nó đắt. Đó không phải là một câu nói mang tính quảng cáo. Trong học thuyết quân sự của Mỹ, đây là khái niệm rất rõ ràng, đánh trúng mục tiêu ở bất kỳ nơi đâu trên thế giới mà không cần phải đóng quân sát biên giới đối thủ. Điều khiến B2 trở nên đặc biệt chính là việc nó biến khoảng cách địa lý, thứ từng là lá chắn tự nhiên trong suốt lịch sử, trở thành yếu tố gần như vô nghĩa. Về mặt kỹ thuật, B2 có tầm bay khoảng 11.000 km nếu không tiếp nhiên liệu. Con số này đã đủ để bay xuyên đại dương. Nhưng điều làm thay đổi cuộc chơi chính là khả năng tiếp nhiên liệu trên không. Khi kết hợp với các máy bay tiếp dầu, B2 có thể kéo dài hành trình gần như là không giới hạn. Nó có thể tiếp dầu nhiều lần giữa không trung, bay qua nhiều chặng đường, vượt nửa vòng trái đất, rồi quay về điểm xuất phát. Ví dụ, năm 2001, trong chiến dịch tại Afghanistan, các máy bay B2 đã cất cánh từ căn cứ Wyman ở bang Missouri, bay hơn 40 giờ liên tục, thực hiện nhiệm vụ ném bom rồi quay trở lại nước Mỹ. Không hạ cánh ở căn cứ trung gian, không đồn trú ở nước thứ ba, phi công thay nhau nghỉ ngắn trong buồng lái để duy trì sự tỉnh táo. Đây là một trong những nhiệm vụ không kích dài nhất lịch sử hàng không quân sự. Chỉ riêng điều đó đã cho thấy B2 không phải là máy bay chiến thuật thông thường, mà là công cụ chiến lược liên lục địa. Việc không cần căn cứ tiền phương mang ý nghĩa cực kỳ lớn về mặt chính trị. Trong chiến tranh hiện đại, để đặt căn cứ ở nước ngoài, một quốc gia phải thương lượng ngoại giao, phụ thuộc vào chính phủ sở tại, chấp nhận rủi ro chính trị và nguy cơ căn cứ bị tấn công bằng tên lửa. Chỉ cần chính phủ nước đó thay đổi quan điểm, quyền sử dụng căn cứ có thể bị hạn chế ngay lập tức. B2 đã loại bỏ hoàn toàn sự phụ thuộc này. Nó cho phép Mỹ tự chủ tuyệt đối trong việc triển khai sức mạnh quân sự mà không cần phải xin phép ai.
Khả năng đó không chỉ mang tính kỹ thuật mà còn là đòn răn đe tâm lý. Khi một quốc gia biết rằng đối phương có thể cất cánh từ cách mình 10.000, 15.000 km và xuất hiện trên bầu trời chỉ trong vòng chưa đầy một ngày, thì bản đồ địa lý không còn mang ý nghĩa phòng thủ nữa. Đại dương không còn là rào cản an toàn tuyệt đối, núi non không còn là bức tường bảo vệ. Chính điều này buộc các quốc gia khác phải thay đổi cách họ thiết kế hệ thống phòng thủ. Họ phải đầu tư radar tần số thấp, xây dựng hầm ngầm sâu hơn, phân tán cơ sở chiến lược, phát triển phòng không nhiều tầng. Nghĩa là chỉ riêng sự tồn tại của B2 đã khiến cấu trúc an ninh toàn cầu thay đổi. Phía sau mỗi nhiệm vụ 40 giờ là cả một hệ thống hậu cần khổng lồ. Máy bay tiếp dầu theo lịch hẹn chính xác từng phút, hệ thống định vị vệ tinh liên lạc đảm bảo thông tin không gián đoạn, đội ngũ tình báo liên tục cập nhật mục tiêu, trung tâm chỉ huy theo dõi toàn bộ hành trình. B2 chỉ là phần nổi của tảng băng, phía dưới là cả một mạng lưới hỗ trợ toàn cầu. Vì vậy khi nói giá 2 tỷ đô la Mỹ đã bao gồm cả quyền lực địa chính trị, nó không phải là cách nói hoa mỹ, con số đó phản ánh khả năng xóa mờ khoảng cách trên bản đồ. Nó là chi phí của sự tự chủ chiến lược, của việc không bị ràng buộc bởi vị trí địa lý hay sự cho phép của nước khác. Một chiếc B2 không chỉ bay, nó mang theo thông điệp trong kỷ nguyên công nghệ cao, khoảng cách không còn là lá chắn an toàn. B2 được thiết kế để xuyên thủng hệ thống phòng không dày đặc và tấn công những mục tiêu chiến lược. Nó có thể mang bom hạt nhân B61 hay là B83. Ngoài ra còn có bom dẫn đường chính xác. Nó có hệ thống xuyên bom ke nữa. Hay có những thể loại bom có thể xuyên qua hàng chục mét bê tông trước khi phát nổ. Nghĩa là các cơ sở hạt nhân ngầm sâu dưới lòng đất cũng không an toàn tuyệt đối. Bạn đang mua một nền tảng có thể mang vũ khí hủy diệt lớn nhất mà con người từng chế tạo. Hệ thống điều khiển, an toàn, bảo mật của loại vũ khí này cực kỳ phức tạp và tất cả được tích hợp vào một chiếc máy bay tàng hình. Chi phí của nó phản ánh mức độ răn đe lớn. Hơn nữa là hệ sinh thái đi kèm. Để vận hành B2, bạn không chỉ cần phi công, bạn cần nhà chứa đặc biệt, kỹ thuật viên được đào tạo riêng, hệ thống bảo mật tối đa, cơ sở tiếp nhiên liệu và mạng lưới hậu cần toàn cầu. Đó là cả một hệ sinh thái quân sự đi kèm và chi phí đó cũng được tính vào chương trình tổng thể. B2 không chỉ là phương tiện, nó là mắt xích trong chuỗi răn đe hạt nhân chiến lược của Mỹ. Tổng kết lại, 2 tỷ đô la Mỹ cho một chiếc B2 thì bạn không mua một chiếc máy bay đơn thuần, bạn mua 20 năm nghiên cứu bí mật, bạn mua công nghệ tàng hình tiên phong, bạn mua khả năng tấn công toàn cầu không cần căn cứ, bạn mua nền tảng mang vũ khí hạt nhân có thể xuyên phá những mục tiêu kiên cố nhất thế giới. B2 đắt vì nó đại diện cho đỉnh cao công nghệ quân sự của một thời kỳ mà hai siêu cường sẵn sàng chi bất kỳ giá nào chỉ để đảm bảo ưu thế. Và điều đáng sợ nhất của B2 không phải là tốc độ hay kích thước mà là khả năng xuất hiện ở nơi bạn không ngờ tới khi radar chưa kịp báo động. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.